nguyện Chúa, khiến lời tiên tri chúng con luôn tốt cháy. Thần linh vừa chạy, xin chạm đến tâm linh chúng con để tiêu trừ tội lỗi và giúp chúng con phục vụ nhau. Xin sự ấm mẫu chúng con để chúng con đem tình yêu và sự sống cho trần gian đau khổ và thế giới này. Lạy Chúa, xin Thánh Linh ngài luôn ở với chúng con và nhờ Thánh Linh giáng trên con của mục sư Nhạc Linh sẽ hướng chúng ta tôn vinh Chúa xin lạy. Thank you.